từng khuyên anh ta rời khỏi vợ tôi và chúng tôi cũng lời qua tiếng lại, nhưng cũng chỉ dừng mức cãi vã. Vậy anh có từng đe dọa anh Tín hay không? Không, tôi có từng giận nhưng chưa có ý định bảo là đánh anh ta hoặc là giết anh ta. Vậy anh có từng thuê người theo dõi hay là gây sức ép gì đấy cho anh Tín hay không? Không, nếu có thì tôi đã không ngồi đây cung cấp camera cho các anh. Việc anh cung cấp camera chỉ chứng minh rằng là anh không có mặt trong hiện trường vào khoảng thời gian đó thôi. Nó vẫn chưa loại trừ vào những khả năng khác được. Ý của anh là vẫn nghi tôi thuê người khác làm. Ý tôi không phải là như thế, mà việc điều tra phải dựa trên xem xét mọi khả năng được. Mà người không trực tiếp xuất hiện tại hiện trường vẫn có thể liên quan. Nếu mà có chứng cứ về việc trực tiếp chỉ đạo hay là giúp sức. Anh Tín, không biết bây giờ anh đã tỉnh chưa? Bác sĩ có chữa nổi cho anh không? Những vết thương ấy không biết giờ còn đau không? Chỉ mong anh bình an. Chỉ cần anh còn sống là em yên tâm rồi. Hay là mình đến nhìn anh ấy một chút? Không cần gặp, không cần nói chuyện, chỉ cần nhìn anh ấy một chút. Nhưng không được, mình không thể ích kỷ như vậy được. Mẹ con là tình cảm thiêng liêng nhất, không ai có quyền xen vào. Nên em càng không thể để anh đứng giữa hai người phụ nữ. Một bên là mẹ, còn một bên là tình yêu. Nếu anh chọn em, anh sẽ dây dứt với mẹ cả đời. Có lẽ người đau ít hơn là người chấp nhận buông tay trước. Tiến, con dậy rồi à? Vâng, Con thấy trong người thế nào rồi? con cũng thấy đỡ hơn nhiều rồi mẹ ạ. Đầu còn đau không? Vẫn nhức ạ. Con thấy khỏe một chút rồi, đừng có chủ quan. Bác sĩ nói rồi, con vẫn còn yếu. Bên ngoài thì nhìn thấy ổn, nhưng bên trong chưa hồi phục hết đâu con à. Con có nhớ thêm được chuyện gì không? Người đánh con, giọng nói, dáng đi hay bất cứ điều gì cũng được. Nếu con nhớ ra thì phải báo công an ngay. Con biết rồi, nếu được gì con sẽ gọi cho anh Thuận. Con cố nghĩ xem, trước khi nó đánh con, nó có gọi tên con không? Có nói câu nào lạ không? Không, hình như hắn không nói câu gì. Nó ra tay rất nhanh ạ. Hắn chặn con không phải vì cướp tiền, mà không muốn cho con đi tiếp thôi ạ. Nghe con nói thế, mẹ càng thấy sợ. Rõ ràng người ta có chủ ý với con, không phải chuyện va chạm bình thường. Con cũng nghĩ vậy mẹ ạ. Không biết giờ Hoa thế nào. Chắc cô ấy ở nhà lo cho con lắm. Mẹ lại đối với anh đi như thế. Cô ấy là người hay nghĩ nhiều nữa. Khi nào con ra được viện, con phải đến
ít nhất cô ấy thấy con không sao. Con không được lên đó nữa. Mẹ nói cái gì đấy? Con không được đi tìm Hoa nữa. Ít nhất trong lúc này. Mẹ lại muốn ngăn con. Mẹ không ngăn, vì mẹ cũng không ghét nó. Nhưng mẹ ngăn con suýt nữa vì bất màng. Con nghĩ chưa? Biết đâu người đứng sau chuyện này là Hưng thì sao? Con nói người ta không cướp tiền, nhưng người ta cố tình đánh con bất tỉnh. Trong số những người muốn hại con, Hưng thì đáng nghi nhất. Nếu đúng là hắn, con định tự mình đi với Hoa à? Con nghĩ hắn sẽ để yên cho con sao? Con không đến gặp Hưng, con chỉ đến gặp Hoa thôi. Hoa là vợ của hắn, con đến gặp Hoa chẳng khác gì dâng mình đến trước mặt hắn. Hoa không phải là tài sản của Hưng. Cô ấy muốn gặp ai là quyền của cô ấy. Mẹ đang nói tính mạng của con đấy, trong con đang yếu như thế này. Con đi còn chưa vững, nếu đi trên đường xảy ra chuyện mẹ biết làm như thế nào? Con sẽ cẩn thận. Cẩn thận á? Lần trước cũng thế, con nói cẩn thận nhưng suýt mất mạng. Con sống chết còn không ai biết, may mà công an tìm đến kịp. Không thì giờ đây mẹ không ở đây nói chuyện với con rồi. Nhưng con không thể vì sợ mà bỏ mặc cô ấy. Nó vẫn khỏe mạnh, nó vẫn có nhà để về, còn con vẫn nằm viện. Con nhìn lại mình đi, tay còn đau, đầu còn quắn băng. Giờ vậy mà tiếng lại, con vẫn muốn đi tìm nó. Vì cô ấy biết con đã tỉnh. Cô ấy nghĩ con vẫn còn nguy hiểm. Cô ấy tự trách mình. Thì con sau này khỏe rồi hãy tính. Không phải hôm nay vừa ra viện thì chạy ngay đến đấy. Con đã nói con sẽ cẩn thận mà. Mẹ không cần nghe câu đấy nữa. Con vẫn còn muốn lên đó nữa à? Mẹ nói thế mà con vẫn không hiểu. Con chỉ muốn lên gặp Hoa một lần thôi mà. Một lần, hồi lại thêm lần nữa. Sau đó sẽ không dứt ra được. Sau đó Hưng biết chuyện, nó là tìm cách hại con. Con muốn mẹ sống trong những ngày sợ hãi à? Mẹ lo cho con, sợ con gặp chuyện. Vậy con cứ nghĩ mẹ cố tình chia rẽ hai đứa. Con là con trai của mẹ, nếu con xảy ra chuyện gì, mẹ còn sống để làm gì chứ? Mẹ chịu con rồi, mẹ nói đến thế này rồi, nhưng con lúc nào cũng nghĩ đến Hòa. Thôi, con không nói nhiều nữa, con nghỉ ngơi đi. Để mẹ đỡ con nằm xuống. Thôi, con ngồi cho thoải mái mẹ. Rồi cũng được. Bác sĩ đến đấy à? Vâng. Khám cho con trai thôi xem. Tôi đến kiểm tra cậu ấy lần cuối xem tình hình sức khỏe như thế nào. Ôi, thử cử động cái ngón tay xem nào. Thấy thế nào, cậu thấy thế nào? Vẫn đau ạ. Hơi đau. Hơi đau à? Vâng. Thế cậu đau ở vị trí nào? Phần cổ tay và bả vai ạ. Đau. Cái này à? Vâng. Vẫn đau bác sĩ ạ. Bả vai tôi hơi buốt. Theo thế này thì tình trạng của cậu bây giờ tiến triển cũng rất là tốt đấy. Huyết áp cậu cũng đã ổn định, những vết thương thì đã thấy dần phục hồi dần rồi. Theo tình trạng cậu bây giờ thì nhịp tim và huyết áp cũng đã ổn định, phản xạ thì cũng bình thường, những vết thương ngoài da thì cũng đã ổn định dần rồi. Bây giờ nó không còn nguy hiểm nữa chứ bác sĩ? Hiện tại thì không có dấu hiệu nguy hiểm, nhưng không có nghĩa là anh ấy đã hoàn toàn bình phục. Sau chấn thương mạnh, bệnh nhân thường hay phục hồi rất nhanh, rồi sau đó lại chủ quan, không để ý đến sức khỏe. Nếu bây giờ bệnh nhân còn vận động quá mức và chịu thêm tác động mạnh thì tình hình sức khỏe sẽ càng thêm phức tạp hơn. Con nghe bác sĩ nói chưa? Có nhớ một chút thôi, có khỏe hẳn đâu. Bác sĩ, tôi hỏi khi nào tôi ra được viện ạ? Nếu từ giờ đến chiều anh không có biểu hiện gì bất thường thì anh có thể về. Vâng. Thế chiều nay tôi được ra viện thật sao? Được, có thể được. Tôi cho anh xuất viện là vì sức khỏe anh đã ổn định, chứ không phải là anh đã phục hồi hoàn toàn đâu. Về nhà anh nhớ phải nghỉ ngơi nghiêm túc, không được làm việc nặng, không được chạy xe đường xa.
Vâng. Anh không được tự ý tháo băng đâu. Đặc biệt là không được vận động mạnh. Và cái đầu của anh đừng có để bị va đập lần nữa. Vâng, tôi thế trông nó, tôi không để nó làm gì đâu. Người nhà thì có thể nhắc nhở, nhưng quan trọng nhất là ý thức của bệnh nhân. Cơ thể của anh cần thời gian để phục hồi. Vâng, tôi hiểu ạ, tôi sẽ chú ý ạ. Anh về nhà nhớ phải chú ý sức khỏe đấy. Vâng. Bác sĩ cứ dặn kỹ cho tôi, cái thằng này đỡ một tí thì nó đi luôn. Tôi nói nhiều nhưng nó không nghe đâu. Con đã bảo rồi, con sẽ cẩn thận mà. Lát nữa bác ra ngoài kia làm thủ tục xuất viện cho anh ấy nhé. Với cả ra đây xong dặn dò đến thuốc thang với cả lịch khám. Nếu mà về nhà mấy hôm nữa lại xuống tái khám với bác ạ. Vâng. Vâng. Vâng, tôi cảm ơn bác sĩ. Tôi sẽ làm thủ tục ngay. Bác không cần phải vội đâu, bác cứ thu xếp đồ đạc đi. Lát chiều ra làm thủ tục cũng vẫn được. Vâng. Thế anh nghỉ ngơi nhá. Nhớ những gì tôi dặn đấy. Dạ. Con nghe nói hết rồi đấy. Chiều nay về nhà với mẹ, không đi đâu nước khác. Con biết rồi. Anh có nhà không nhờ bác nhỉ? Cậu là công an à? Đến đây làm gì đấy? Vâng. Tôi có vài chuyện muốn hỏi số anh Hưng. Chào anh nhé. Không biết anh đến đây có việc gì nhỉ? Tôi có vài việc muốn đến đây để xác minh với anh thôi. Tôi muốn hỏi anh về một chút thông tin về vụ việc liên quan đến số anh Tín bị hành hung đấy. Vụ Tín bị đánh thì liên quan đến tôi. Trong quá trình lấy lời khai đấy thì anh Tín có nhắc đến mâu thuẫn giữa anh và anh Tín. Hiện tại thì chúng tôi vẫn chưa kết luận là anh là người gây ra vụ việc này, nhưng mà anh nằm trong cái diện những người cần xác minh. Các anh nói thế là thế nào? Anh đừng có mà vu oan cho con trai tôi. Nó ở nhà mấy hôm nay có đi đâu đâu. Thằng Tín bị ai đánh thì anh phải đi tìm người đó. Sao lại đến đây nghi ngờ con trai tôi? Bác cứ bình tĩnh nhá. Chúng tôi không vu oan cho ai cả, và xác minh không phải là kết tội. Nếu có người khai rằng từng có mâu thuẫn với anh Hưng, công việc của chúng tôi là cần phải đi xác minh. Nhưng chỉ vì mâu thuẫn thì các anh tìm đến tận nhà. Còn danh dự của gia đình tôi nữa. Chính vì danh dự của người bị nghi ngờ nên chúng tôi cần phải làm rõ hơn. Nếu mà anh Hưng thật sự không liên quan thì những lời khai hôm nay sẽ chứng minh là anh ấy bị loại trừ khỏi nghi ngờ. Tôi muốn làm rõ cho cả anh Hưng và anh Tín để không thiên vị bất kỳ ai cả. Mẹ cứ để cho các anh ấy làm gì, con không làm gì sai, không phải sợ. Trước tiên tôi muốn xác định anh là trong cái khoảng thời gian mà anh Tín bị đánh, từ 7 giờ đến 10 giờ, anh đi đâu và làm gì? Hôm đó tôi ở nhà. Ở nhà trong suốt thời gian đó à? Đúng. Tôi về nhà từ đầu giờ chiều, ăn cơm xong thì tôi ngồi nghỉ ở phòng khách, rồi tôi lên phòng ngủ. Vậy có ai nhìn thấy anh trong khoảng thời gian đấy không? Mẹ của tôi ở nhà, bà ấy có thể làm chứng. Đúng, hôm đó nó ở nhà với tôi. Khoảng hơn 6 giờ nó về, hai mẹ con ăn cơm cùng nhau. Ăn cơm xong nó ngồi xem điện thoại ở phòng khách. Sau đó nó mới lên phòng, không bước ra cổng lần nào. Vậy bác có chắc là trong khoảng thời gian từ 7 giờ đến 10 giờ anh Hưng không ra khỏi nhà không? Tôi chắc tôi là mẹ nó. Tôi hỏi kỹ như vậy là để tránh sai lệch về thời gian. Vậy bác nhớ kỹ trong khoảng thời gian đó bác có rời khỏi nhà hay là đi đâu không? Không, tôi ngồi ở dưới nhà, gần 10 giờ tôi mới đi nghỉ. Còn anh Hưng, anh có nhắn tin hay liên lạc cho bất kỳ ai trong khoảng thời gian đấy không? Cũng có vài cuộc gọi về công việc. Nếu anh cần, tôi có thể cho lịch sử cuộc gọi cho anh. Anh Hưng này, thế bình thường anh di chuyển bằng phương tiện gì?
Tôi đi bằng xe máy. Vậy hôm đó phương tiện của anh ở nhà? Tôi để ở trong sân. Nhà tôi có cam cổng và cam soi ra ngoài sân nữa. Vậy hiện anh cho chúng tôi xem dữ liệu về camera trong thời gian đó. Được. Vậy dữ liệu này có sao lưu trên thiết bị không? Có. Ngoài ra tôi còn sao lưu trên tài khoản quản lý của tôi. Nếu các anh cần, tôi có thể sao chép tất toàn bộ cho các anh. Được. Tôi cần sao chép từ khoảng thời gian 6 giờ đến 10 giờ ngày hôm đó. Sao chép cho tôi. Tôi sẽ gửi qua mail cho anh. Và anh Hưng này, tôi hỏi anh một câu. Mâu thuẫn của anh và anh Tín bắt đầu từ khi nào? Từ khi anh ta nhiều lần can thiệp vào gia đình của tôi. Can thiệp cụ thể là như thế nào? Anh ta thường xuyên gặp Hoa, khuyên cô ấy rời khỏi tôi. Tôi từng khuyên anh ta rời khỏi vợ tôi. Và chúng tôi cũng lời qua tiếng lại, nhưng cũng chỉ dừng mức cãi vã. Vậy anh có từng đe dọa anh Tín hay không? Không, tôi có từng giận, nhưng chưa có ý định bảo là đánh anh ta hoặc là giết anh ta. Vậy anh có từng thuê người theo dõi hay là gây sức ép gì đấy cho anh Tín hay không? Không, nếu có thì tôi đã không ngồi đây cung cấp camera cho các anh. Việc anh cung cấp camera chỉ chứng minh rằng là anh không có mặt trong hiện trường vào khoảng thời gian đó thôi. Nó vẫn chưa loại trừ vào những khả năng khác được. Ý của anh là vẫn nghi tôi thuê người khác làm. Ý tôi không phải là như thế, mà việc điều tra phải dựa trên xem xét mọi khả năng được, mà người không trực tiếp xuất hiện tại hiện trường vẫn có thể liên quan. Nếu mà có chứng cứ về việc trực tiếp chỉ đạo hay là giúp sức, và ngược lại, nếu không có chứng cứ, chúng tôi cũng không thể quy kết được. Tôi hiểu, nhưng tôi nói các anh là vì công bằng. Tôi và Tín có mâu thuẫn, nhưng không có nghĩa là mọi chuyện xảy ra anh ta là liên quan đến tôi. Điều đó đúng, nhưng mâu thuẫn chỉ là căn cứ để xác định thôi. Vì vậy hôm nay tôi mới trực tiếp đến đây để điều tra thay vì suy đoán. Vậy anh kiểm tra xem đã gửi hoàn thành xong cái file dữ liệu cho tôi chưa? Được đấy. Qua lời khai và xác minh của số bác gái và dữ liệu camera, tôi đưa ra kết luận bước đầu là trong khoảng thời gian anh Tín bị hành hung thì anh ở nhà. Điều này cho thấy là anh không phải là người trực tiếp tấn công anh Tín. Tôi đã bảo rồi, con tôi không liên quan. Bác phải lưu ý rằng là chúng tôi chưa có căn cứ cho thấy là anh trực tiếp có liên quan. Cuộc điều tra vẫn chưa kết thúc, chúng tôi sẽ vẫn tiếp tục đối chiếu. Cảm ơn anh và bác đã hợp tác. Và trong khoảng thời gian tới, nếu chúng tôi yêu cầu cung cấp thêm thông tin, mong anh tiếp tục phối hợp. Tất nhiên, tôi cũng mong là các anh sớm tìm ra được hung thủ. Tất nhiên, người trong sạch thì không cần sợ phải xác minh. Tôi không có gì để che giấu. Được rồi, tôi xin phép tôi đi đây. Chào bác. Chào anh. Đấy, mẹ đã bảo rồi, không làm gì thì không phải sợ. Vâng, có camera rõ ràng thế này, họ muốn nghi cũng khó. Đây Tín, tôi đã lấy thuốc cho anh rồi. Ở đây tôi có thuốc giảm đau này, giảm viêm và thuốc phục hồi này. Anh về anh nhớ phải uống đúng giờ đấy nhá. Dạ vâng. Đây, bác cầm giúp anh ấy đi. Và cháu dặn bác
về nhà mà bác thấy anh ấy có biểu hiện như kiểu là hoa mắt, chóng mặt, buồn nôn hoặc chân tay bị sưng hay làm sao đấy thì bác nhớ phải dẫn anh ấy ra đây khám luôn nhé. Vâng ạ. Còn nếu không có biểu hiện gì bất thường thì 1 tuần sau thì đến lại tái khám nhé. Bác nhớ là anh ấy uống thuốc đúng giờ nhé. Vâng, cảm ơn bác sĩ ạ. Còn Tuyến bị ai đánh nữa, đúng là lạ thật. Mấy hôm nay cả làng bàn tán, ai cũng bảo nó mày bị đánh như thế, bị nước cuốn đi nữa, vậy mà vẫn còn sống. Vâng. Nhưng mà nó cũng may thật đấy. Nhưng nếu như người bình thường chắc cũng không sống nổi. Đấy, nó là quả báo thôi, ai bảo nó thích xen vào chuyện gia đình mình. Nó cũng thích nhúng tay vào, không gặp chuyện mới lạ. Mẹ nói cũng có lý. Có những chuyện đáng lẽ người ngoài không nên can thiệp. Sống phải biết thân biết phận. Đừng nghĩ mình là việc tốt lúc nào cũng đúng. Cuối cùng là rước họa vào thân, mẹ chả thấy ăn uống gì. Vâng. Nếu không có công an tìm thấy thì bây giờ chẳng còn ai để điều tra nữa. Mẹ ở nhà nhé, con lên xem con Hoa thế nào. Biết đâu sau mấy hôm mình tính lại cô ấy lại đổi ý thì sao? Nếu nó biết nghĩ thì nó quay về, dù gì cũng là vợ con. Con cứ nói chuyện đàng hoàng, đừng nóng nảy. Vâng, con biết rồi. Lần trước mình đến không gặp, hay là con Hoa cố tình trốn mình? Nó ngang bướng thật, nhưng lần này nó muốn trốn, để xem nó trốn kiểu gì. Không được, nếu bây giờ mình đi xe vào, cô ấy mà nghe thấy tiếng xe, chắc chắn cô ấy sẽ bỏ đi mất. Hoa, Hoa ơi, Hoa, Hoa ơi, Hoa. Quái lạ, con này đi đâu được nhỉ? Không thể nào. Nó không có nhiều tiền, cũng không có người thân. Rốt cuộc nó đã đi đâu? Hay là nó lên ở với thằng Tín rồi? Nếu đúng như thế thì gan nó cũng lớn thật. Là vợ mình mà lại chạy đi sang nhà đàn ông khác. Không được, việc này mình phải làm rõ. Mình phải qua nhà thằng Tín để xem. Nếu đúng nó ở đấy thì mình không thể để yên được. Vợ mình không thể nào đi ở nhà đàn ông khác dù có bất cứ lý do gì.
con yêu. Mấy hôm nay mẹ cứ khóc mãi, làm con cũng buồn theo mẹ rồi phải không? Từ hôm nay hai mẹ con mình phải mạnh mẽ hơn nhé. Không được yếu đuối, con cũng phải ngoan. Hai mẹ con mình cùng cố gắng. Từ giờ anh Tín sẽ không còn xuất hiện trong cuộc sống của mẹ nữa. Mẹ cũng sẽ không đi tìm anh ấy nữa. Mẹ biết nếu con gặp anh ấy thì anh ấy vẫn sẽ còn mâu thuẫn với mẹ mình. Mẹ không muốn điều đó. Đôi khi yêu một người đâu nhất thiết phải giữ người đó bên cạnh, mà chọn cách lặng lẽ rời đi để người mình thương được bình yên. Mẹ sẽ nhớ anh ấy. Có thể là rất lâu, nhưng mẹ sẽ học cách sống. Kể từ nay, điều quan trọng nhất của mẹ là con. Con là món quà, là lý do duy nhất để mẹ tiếp tục sống. Dù sau này có khó khăn như thế nào, mẹ sẽ không để con chịu đói. Mẹ sẽ làm việc, sẽ kiếm tiền bằng chính đôi tay của mình. Trong người con thế nào rồi? Còn đau không? Con vẫn thấy đau tay mẹ vai nữa. Về nhà rồi uống thuốc xong là nghỉ. Vâng. Cuối cùng cũng về đến nhà rồi con ạ. Ở trong bệnh viện buồn ngáp thật. Con có khát nữa không? Không ạ. Tí ăn gì xong rồi uống thuốc vào. Vâng. Con nhìn gì vậy? Con lại muốn lên nhà con Hoa nữa à? Mẹ, Cái gì vậy? Mới về đến nhà chưa được bao lâu. con chỉ muốn biết cô ấy có ổn không thôi. Lại là Hoa. Lúc nằm viện cũng Hoa. Vừa đặt chân đến nhà cũng là Hoa. Mày không có chuyện gì khác để nghĩ nữa à? Cô ấy không biết được con đã xuất viện hay chưa. Nó lo thì nó đã đến viện thăm mày rồi. Nó không đến thì nó đã lựa chọn rồi. Con còn tìm nó làm gì? Mẹ là người đuổi cô ấy đi vào cơ mà. Cô ấy không đến, không có nghĩa là cô ấy không lo cho con. Cô ấy sợ làm hai mẹ con mình lại mâu thuẫn thêm ấy. Thì càng tốt. Nó biết tránh xa thì con cũng phải biết dừng lại. Mấy người ra viện còn không lo mà giữ sức khỏe. Hoa gì mà Hoa? Tao cắm mời lên đó. Con chỉ muốn đến thăm cô ấy một chút thôi mà. Một lúc thì lại bao lâu? 5 phút hay 10 phút? Hay là lên đó lại mềm lòng, lại muốn ở đó? Con hứa, con lên đó gặp Hoa thôi con về ngay. Mẹ không tin đâu. Mẹ không tin thì mẹ đưa con lên, mẹ đi cùng con luôn. Con lên gặp Hoa, chỉ nói cô ấy vài câu để cho cô ấy yên tâm thôi mẹ. Xong con sẽ đi theo mẹ về luôn mà. Mày còn dám nghĩ đến chuyện đi thật à? Con không làm chuyện gì nguy hiểm, con chỉ muốn đi gặp một người. Người đó là vợ Hưng. Mày lên đó tìm vợ người ta trong lúc công an đang điều tra. Sau khi mày bị đánh, mày bảo đấy là không nguy hiểm à? Con không đi gặp Hưng. Mày không tìm hắn, nhưng hắn có thể tìm mày. Con nghĩ hắn muốn hại con, hắn còn xin phép con trước hay sao? Lần trước con bị đánh, con có biết trước không? Con có kịp tránh không? Con sẽ không đi một mình, con bảo mẹ đưa đi. Tao sẽ không đưa mày đi. Mẹ, Tao bảo không là không. Khỏe rồi tính sau, bây giờ phải ở nhà nghỉ ngơi.
Đến lúc con khỏe, Hoa còn ở đó không? Cô ấy không có ai bên cạnh, còn đang mang thai nữa. Một mình cô ấy biết phải sống như thế nào. Nó là người trưởng thành, nó khác biết lo cho nó. Còn con bây giờ còn chưa lo nổi cho mình. Tay còn băng, đi còn chưa vững, đòi lấy tư cách gì mà lo cho người khác. Không phải cứ khỏe mạnh mới được quan tâm một người. Nhưng muốn bảo vệ ai, trước hết phải bảo vệ mạng mình đã. Con cứ lao đầu đi như thế, cuối cùng không bảo vệ được ai, mà lại khiến tất cả người xung quanh đau khổ. Con biết mẹ sợ, nhưng mẹ không chỉ vì sợ mà bắt con bỏ bằng Hoa. Tao không bắt mày mặc kệ, tao chỉ bắt mày chờ. Con cứ đợi 1 tuần hay nửa tháng để người con khỏe hẳn, rồi công an làm rõ chuyện này. Với mẹ chỉ là vài ngày, nhưng với Hoa, từng ngày cô ấy ở một mình đều rất là khó khăn. Còn mấy ngày mày nằm bất tỉnh thì sao? Thế mẹ không khó khăn à? Mẹ chỉ nhìn thấy nỗi khổ của Hoa. Mẹ có từng thấy mẹ ngồi trên giường bệnh không dám ngủ không? Con không quên. Không quên mà vẫn đòi đi. Mẹ lại muốn mẹ đi tìm mày trong tình trạng sống chết không rõ à? Con chỉ xin mẹ một lần này thôi. Không. Con không ở lại. Tao đã nói là không. Hôm nay con thì phải ở yên trong nhà. Con còn phải trẻ con nữa đâu. Nếu mày biết nghĩ như người lớn thì tao không làm đến mức độ này. Con không bỏ đi. Con xin phép mẹ đàng hoàng mà. Xin phép, nhưng tao không đồng ý. Vậy mà mày vẫn tìm cách thuyết phục cho bằng được. Không gọi là có đi thì là gì? Con định đi đâu? Ngồi xuống. Mày xem cái tay này kìa. Con chịu được. Mẹ không cần con chịu, mẹ chỉ cần con khỏe. Con ngồi xuống đi. Mẹ cấm mày đi đâu? Mẹ cho con lên đó một lúc thôi. Con chỉ nhìn thấy Hoa một lúc, xem cô ấy có bình an hay không thôi. Con nói xong con sẽ về. Con không khiến mẹ phải lo nữa. Mẹ đang làm mẹ lo lúc này đây. Con xin mẹ, con không thể ngồi yên được. Từ lúc cô ấy đi, con không biết cô ấy ở đâu, sống như thế nào. Bây giờ con về rồi, con không thể ngồi yên như thế này được mẹ ạ. Mày không yên tâm thì phải chờ. Chờ công an điều tra. Nếu Hưng thật sự liên quan đến con bị đánh, nếu con xuất hiện bên Hoa lúc này thì càng tệ hơn. Hắn có thể nổi điên, hắn có thể tiếp tục ra tay. Lần này con may thoát được, lần sau thì sao? Con không thể cả đời sống trong sợ hãi được. Tao không thể bắt mày sống trong sợ hãi. Tao chỉ bắt mày sống trong vài ngày có trách nhiệm. Có những lúc lùi lại không phải là hèn, lùi lại để giữ mạng, để chờ đúng thời điểm, đó mới là khôn ngoan. Nhưng Hoa đang chờ con. Mày nghĩ nó đang cần một đàn ông bị thương, đang bị người khác theo dõi, lúc nào cũng có thể mang nguy hiểm đến gần nó sao? Nếu con thương nó thì phải biết nghĩ cho nó. Con vào nằm nghỉ đi, uống thuốc đúng giờ. Lúc nào khỏe hẳn hãy tính sau. Mẹ, Không xin nữa, tao đã quyết rồi. mẹ, chỉ một lần thôi. Mẹ nói không là không. Con càng xin, mẹ càng không cho đi. Mẹ có thể cấm con, nhưng mẹ không thể cấm con nghĩ đến Hoa. Mẹ không cần con quên nó ngay, mẹ chỉ cần con sống thôi. Chỉ khi con còn sống thì con mới có cơ hội. Con tìm người muốn tìm. Thôi, giờ không nói chuyện đó nữa. Mày đi nghỉ ngơi đi. Hoa, em cố đợi anh thêm một chút. Anh sẽ đi tìm em. Anh nhất định sẽ tìm được em.